Hôm nay Nhi sẽ hướng dẫn cho mấy anh chị một cái món để mà giúp cho mình là uống tốt cho sức khỏe. Thì như anh chị biết đó là hiện nay mình đang có một cái dịch cúm gọi là Corona. Thì Nhi đọc mấy cái tài liệu của mấy cái thầy gọi là thầy thuốc bên Đông y đó, thì người ta có chia sẻ là đối với cái gọi là dịch cúm Corona đó, thì khi mà mình dùng những cái món ăn hay là những thức uống mà có nhiều sả tươi thì nó sẽ giúp cho làm cho phổi của mình được khỏe. Và khi mà phổi mình khỏe thì cái tỷ lệ mà mình nhiễm nó sẽ ít hơn đó. Cho nên là Nhi đã nghiên cứu ra những cái món đồ uống giải khát dựa trên sả tươi để chia sẻ cho mọi người hôm nay. Thực ra nó có một cái bài thuốc là nấu cái sả tươi này nè, rồi vỏ chanh đó cùng với mật ong là cũng là một cái bài thuốc. Tuy nhiên là cái bài thuốc đó thì nó hơi khó để uống, bởi vì là nấu ra uống thì nó sẽ hơi đắng. Thành ra hôm nay Nhi sẽ làm nguyên liệu cũng từ chanh, sả và một số cái thảo mộc khác, nhưng mà làm theo cái công thức giải khát, tức là làm kiểu nước mát cho dễ uống để mình có thể uống được nhiều trong ngày thì nó cũng tốt, tương đương với cái bài thuốc mà mình làm cô đặc cho nó đắng đó. Rồi vậy bây giờ mình bắt đầu học luôn nha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu học. Nhi sẽ hướng dẫn 2 món, nhưng mà bây giờ Nhi sẽ làm món đầu tiên, đó là món trà thảo mộc trước nha. Trà thảo mộc ở đây thì Nhi có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 loại trà thảo mộc. Nhi sẽ làm từ 7 nguyên liệu để gộp thành một cái ly trà thảo mộc thiệt là mát, thiệt là ngon, và đặc biệt là sẽ tốt cho sức khỏe, tăng sức đề kháng ha. Rồi các nguyên liệu Nhi xin phép được giới thiệu. Đầu tiên là mình Nhi sẽ có cái phần nguyên liệu là gì? Sả cây. Sả cây đây là 100g và Nhi đã đập dập nha. Đây là mình sẽ đập dập đi xíu, mình nấu cho nó nhanh ra được cái tinh dầu sả. Rồi cam thảo. Cam thảo này mình có thể mua ở các tiệm thuốc bắc, 5g cam thảo cho mấy anh chị nha. Cam thảo này thì nấu nước ra uống nó sẽ ngọt và nó sẽ mát. Quế đó, quế thì giúp cho, quế này thì cũng hơi nóng nên chúng ta cũng bỏ, nhưng bỏ ít thôi. Mình có 5g cam thảo, 4g quế nha. Rồi gừng thì mình cắt lát mấy anh chị ạ. Gừng cắt lát nha. Gừng này 25g. Chanh thì mình sẽ khoảng 1 trái, nhưng mà xíu nữa mình sẽ đông miêu nha. Mình sẽ vắt và lấy 50ml nước cốt chanh. Rồi trà ô long. Trà ô long 6g. Trà ô long để nấu nước cho nó thanh, cho nó ngon nha. Trà cũng mát nữa mấy anh chị. Trà là có nhiều cái chất tốt cho sức khỏe nha, nên chúng ta dùng trà ô long. Bây giờ mình sẽ bắt đầu nha. Ở đây là Nhi có một nồi nước, Nhi đang nấu là 3 lít nước sôi nè đó, và nước của mình nó đang sôi luôn rồi. Thì Nhi sẽ cho sả vô nấu. Nước sôi rồi mình cho sả vô nha. Rồi cho gừng vô, cho các nguyên liệu sả này, gừng nè, quế rồi cam thảo rồi vô. Đó, ở đây là 25g gừng, 5g cam thảo và 4g quế và 100g sả cây mà mình đập dập nha. Mình sẽ nấu và cái nồi này nè, bây giờ chúng ta sẽ nấu 10 phút mấy anh chị nha. Trong lúc nấu 10 phút thì Nhi sẽ làm tiếp tục bước tiếp theo là bước ủ trà cho cái món trà thảo mộc của mình. Đây mình sẽ ủ trà. Ủ trà thì ở đây là mình sẽ dùng một cái túi vải lọc trà nha mấy anh chị nha. Đây, túi vải lọc trà. Mình sẽ cho trà ô long vào. Ví dụ mình muốn bao nhiêu thì mình cho bấy nhiêu. Giả sử ở đây là Nhi sẽ, với cái công thức mà 3 lít nước thì mình chỉ cần dùng 6g trà ô long thôi. Còn nếu trường hợp mà mình muốn làm nhiều, mình cứ nhân cái công thức này lên. Ở đây là mình nấu 3 lít, nhưng mà nếu anh chị muốn nấu 6 lít, 9 lít hay 12 lít thì mình cứ nhân lên ha. Đây là 6g trà ô long, cho vào túi vải lọc trà, rút dây, buộc chặt, bỏ vô bình. Và với cái 6g trà thì chúng ta sẽ nấu 500ml nước sôi vào đây rồi ha. Mình đậy nắp, mình ủ trong 20 phút. Sau khi ủ được 20 phút xong thì mấy anh chị lấy túi vải lọc trà ra, vắt khô thì chúng ta được là 500ml nước cốt trà. Rồi bây giờ Nhi sẽ hướng dẫn món trà ô long xả tắc.
thì tương tự chúng ta sẽ ủ trà ô long nha. Thì mình sẽ ủ theo công thức là 50g trà ô long lọc phát. Trà ô long lọc phát mình sẽ ủ kèm với 4 lít nước sôi. Thì ở đây mình sẽ lấy 50g trà ô long cho vào túi, rút dây buộc chặt, rút dây buộc chặt nha, bỏ vô bình. Mình có sả, Nhi sẽ làm trà ô long sả nha, cho nên mình sẽ có sả cây. Thì để mà bình thường mình có thể dùng ít sả, tuy nhiên là để mà mang cái tính chất là giải cảm thì mình phải dùng sả nhiều. Cho nên á, bình thường Nhi dùng có 280g cho 4 lít nước thôi, 280g sả cây cho 4 lít nước. Tuy nhiên ngày hôm nay á, thì mình phải dùng lượng sả nhiều lên, là mình dùng 420g sả cây cho 4 lít nước. Thì nó nhiều sả như vậy thì nó mới giúp giải cảm tốt được. Còn nếu mình làm ít sả có thì không được nha. Cho nên đây là 240g sả cây. Và ở đây mình sẽ đập dập sả cây trước khi cho vào bình nha mấy anh chị nha. Sả cây đập dập 420g sả cây đập dập, sau đó mình buộc lại thành bó nha. Công thức mà trà ô long sả tắc thì nó dễ hơn, mình không cần phải nấu gì hết, mình ủ trà thôi, mình nấu nước sôi thôi. Rồi buộc chặt ha. Buộc chặt xong thì bây giờ mấy anh chị mình sẽ cho nó vào bình ủ. Rồi trong này là 50g trà, 420g sả cây, bỏ vô 4 lít nước sôi, đổ vô đậy nắp. Đậy nắp xong 20 phút, ủ 20 phút, mở nắp ra, lấy sả cây, lấy túi vải lọc trà ra, cho thêm muối ăn 2.5 ml muối ăn vào cái phần trà này, khuấy đều. Mình bỏ sẵn muối ăn để xíu mình bỏ đường á, thì cái độ ngọt đường của mình nó đậm đà nhưng mà nó không bị ngọt gắt nha. Đó. Rồi thì bây giờ là chúng ta đã xong phần ủ trà. Thì sau khi làm xong á, mấy chị mình sẽ được một cái bình gọi là trà ô long sả. Và bây giờ tiếp theo là Nhi sẽ làm ra một ly trà ô long sả tắc nha. Nhưng mà trước khi làm thì Nhi sẽ cắt cái sả này thành cắt xéo á, để mình xíu đó mình trang trí nha. Rồi bé anh chị mình đã sẵn sàng học món trà ô long sả tắc chưa? Mình có thể dùng cái ly bầu rất là đẹp thế này, hoặc ly bình thường đều được, ly 500. Bây giờ ly 500 mình đã có trà ô long sả tắc rồi nha. Trà ô long sả bây giờ Nhi sẽ lấy 120ml nước cốt trà ô long sả. Đó, trà ô long thì rất là màu rất là đẹp ha, màu nó xanh nhạt mà thơm, và trà ô long thì rất là mát, có chất EGCG giúp cho mình chống oxy hóa. Rồi tiếp theo là mình sẽ cho tắc vô ha. Tắc thì thường là lấy 10ml. 10ml thì khi mà mình vắt trái thì đâu đó nó khoảng 2 trái, 2 trái tắc to to vừa vừa. Còn bây giờ mình sẽ vắt và lấy nước cốt tắc nha, 10ml nha, 10ml nước cốt tắc cho vào ly. Đường thì mình sẽ sử dụng 35ml nước đường. Rồi trong trà mình là đã có bỏ muối rồi, cho nên trong này mình không bỏ nữa. Còn nếu trong trà chưa bỏ muối thì mình phải cho ít muối vô. Pha nước chanh, nước tắc có ít muối thì nó ngon ha, nó ngọt thanh, nó sẽ đậm đà. Rồi bây giờ mình sẽ khuấy đều cái phần đường này, cốt tắc cũng như là trà lên. Sau khi mình có được nước cốt này, trà này, nước cốt tắc rồi đường, khuấy đều thì chúng ta sẽ tiếp tục cho đá vô. Cho đá vô cho đến đầy ly nha. Đó, cho đá vô đến đầy ly và mình trang trí. Thì ở đây là mình có thể trang trí bằng 2 miếng sả. Đấy. Trong này có trà mà mình có thể lấy một cái lá trà xanh đó mấy anh chị, lá trà xanh mua ngoài chợ, mình bỏ sát vô. Và thêm nữa là mình sẽ lấy miếng tắc á, nhưng mà mình cắt 2 miếng nhưng mà mình sẽ không cắt đứt ra luôn nha, để mình gác vào cái thành ly mình trang trí. Đó, chứ cũng không nên bỏ nguyên cái này vô thì để lâu uống đắng ha. Đó, chúng ta chỉ gác thành ly thôi và lấy ống hút. Rồi mình sẽ cho ống hút vào nha. Là chúng ta đã có được một ly là gọi là trà ô long sả tắc, vô cùng thanh mát và đẹp. Mấy chị thấy cái màu đẹp không? Nó đẹp này là do cái màu trà ô long đó, nó tươi mà màu nó xanh á, nước xanh á, nên khi mà chúng ta làm xong thì nó sẽ rất là đẹp. Thì chúng ta đã xong được món trà ô long sả tắc.
Rồi, nãy giờ là Nhi đã nấu được cái nồi 2,5 lít nước này nè, với 100g sả, 5g thảo, 5g cam thảo, 4g quế và 25g gừng á, là được 10 phút nha. Bây giờ Nhi sẽ cho tiếp cái lá sen khô. Đây, lá sen khô này là rất tốt cho sức khỏe nha mấy anh chị nha. Thì Nhi sẽ bỏ lá sen khô vào nồi và nấu tiếp 10 phút nữa. Sau khi được 10 phút thì chúng ta sẽ bỏ tiếp đường phèn vô nấu cho đường phèn tan ra nha. Rồi, ở đây của Nhi là Nhi đã xong được cái trà thảo mộc. Đây, trà thảo mộc của mình nấu xong thì nó có cái nước như vậy, màu hơi nâu nâu nhạt. Nhìn rất là ngon. Và nấu xong như vậy rồi thì chúng ta sẽ lọc bỏ những cái phần thảo mộc bỏ đi. Sả, gừng rồi cam thảo đó, mình sẽ lọc bỏ đi ha. Rồi mình sẽ trộn 500ml nước trà vô nữa. Đây, 500ml nước trà ô long lúc đầu mình có làm đó. Thì bây giờ để mình sẽ lọc sạch những cái phần sáp của thảo mộc đi. Rồi chúng ta sẽ cho trà vào. Rồi mình cho trà vào xong thì mình nên để nước cho nó hơi nguội á, rồi mình cho nước cốt chanh vào. Và lưu ý là để cho khi mà mình cho nước cốt chanh vào trong các cái loại nước mà nó không bị đắng á, thì khi mà chúng ta cắt trái chanh á thì chúng ta phải biết cách cắt. Bây giờ Nhi sẽ lấy cái tắt để cắt mẫu cho mình nha. Mình cắt không đúng cách là mình vắt nó rất là dễ bị đắng. Tại vì cắt không đúng cách là mình phải dùng quá nhiều lực để vắt. Và khi mình bóp mạnh quá thì cái phần mà gọi là tinh chất của vỏ chanh nó ra nhiều. Thì giả sử đây là trái chanh thì chúng ta có cái cuốn, thì chúng ta sẽ cắt kiểu này này. Như nghĩ cái này chắc nhiều người cũng biết nhưng mà cứ hướng dẫn đi ha. Đó, mình cắt và mình chừa cái cuốn là mình bỏ đi. Đó, đây là cách cắt đúng nè cho trái chanh nha. Bây giờ Nhi sẽ tiếp tục hướng dẫn cho mấy anh chị mình lọc cái phần thảo mộc và hoàn thành món trà thảo mộc nha. Đây Nhi sẽ lọc cái phần sáp thảo mộc. Thơm quá, thơm mà kiểu thơm mùi mà thư giãn mấy chị ạ, giống mùi ở spa đó. Rồi lọc sạch nha, phải có cái rây lột sạch, tại vì mấy cái sả đồ đó nó dăm dăm nè, mình lọc không sạch uống nó hơi kỳ. Rồi bây giờ mình sẽ cho trà vô 500ml nước cốt trà ô long mà Nhi ủ lúc đầu đó là 6g trà ô long ủ với 500ml nước, 20 phút thì mình được nước cốt. Mình cho vô mình khuấy đều luôn, mình khuấy đều đó. Mình có thể để nguội rồi cho nước cốt chanh, hoặc là nếu nước cốt chanh mà thực sự anh chị đã làm kỹ giống như Nhi ấy, có nghĩa là mình cắt chanh đúng cách nè, và mình lấy hạt trước khi mình vắt, và mình đừng có cố gắng vắt kiệt nước, bởi vì khi mình vắt kiệt nước á thì cũng là lúc mà mình làm nhàu nát cái vỏ chanh đó thì nó sẽ ra đắng. Mình đã làm đúng rồi thì mình cho luôn nước cốt chanh vào lúc mà cái trà thảo mộc đang còn ấm thì vẫn được nha. Còn không mà muốn cho an toàn thì để nguội cũng được. Rồi cho nước cốt chanh vô khuấy luôn, cho vô khuấy từ từ ha, cho nó đều. Rồi mình muối ăn, phải có muối ăn nữa mấy anh chị nha, để cho nó ngọt thanh. Thì với một cái lượng nước là sau khi mình làm xong mình được 2,5 lít, 2,5 lít thì mình có thể cho khoảng 150ml muối ăn nha. Nếu mà công thức cứ 4 lít nước thì chúng ta sẽ lấy 250ml muối ăn, và mình làm ít hơn thì mình cứ bớt lại thôi. Rồi Nhi sẽ lấy khoảng 1.5 nha, ml muối ăn. Rồi sau khi đã khuấy đều xong rồi, rất là thơm, thơm mùi chanh, mùi sả, mùi quế, mùi thảo mộc đầy đủ luôn mấy anh chị. Bây giờ mình sẽ ra ly. Đây, mình ra ly thì ở đây là nếu mà anh chị muốn uống thanh mát có nghĩa là mình muốn uống ngọt ít thôi, thì ở đây là mình chỉ cần lấy khoảng 200ml nước cốt. Nhưng mà mình muốn uống ngọt vừa thì mình sẽ lấy khoảng 250 nước cốt nha, tại vì giá vốn rẻ lắm. Xíu nữa Nhi sẽ chia sẻ giá vốn cho mình, nên là mình lấy nguyên chất luôn. Và mình uống bằng đường phèn, không cần thêm bớt bằng nước đường hay đường cát nữa. Mà nếu uống ngọt nhẹ nha, tức là hầu như uống cảm giác như là không ngọt luôn á, thì lấy 200ml nước cốt thôi cho ly 500. Còn muốn ngọt vừa thì lấy 250, muốn ngọt nhiều lấy 300 nước cốt luôn.
Tại vì cứ 50ml nước cốt thì nó cắt không nhiêu tiền hết, thì mình làm phải uống cho nó chất lượng nha. Rồi bây giờ Nhi sẽ lấy theo công thức ngọt vừa 250 nước cốt cho mấy anh chị nha. Rồi 250 nước cốt cho ly 500. Và thường nó đang còn nóng á, thì chúng ta bỏ đá thì chúng ta không nên là bỏ luôn một lượng nhiều, mình chỉ bỏ đâu khoảng 5 viên để làm gì, để cho cái độ nóng nó giảm xuống rồi mình mới bỏ cho đến đầy nha. Làm như vậy mới đúng cách. Còn nó đang nóng mà anh chị bỏ luôn một lượng đá nhiều vô á thì nó tan hết cái đá đó luôn. Còn ở đây mình chỉ lấy 5 viên để mình làm cho nước trà của mình nguội xuống hẳn, rồi mình mới bỏ đá cho đến đầy nha. Thì như vậy là uống nó lâu tan. Đây mình sẽ cho tiếp đá cho tới đầy luôn. Trà thảo mộc này này nó có sen á, nên là thường nếu mà làm ở Huế thì người ta sẽ trang trí mà bằng hoa sen. Hôm nay mình không có hoa sen thì mình sẽ lấy đỡ hoa hồng, đúng không ạ? Đây, không có hoa sen lấy hoa hồng, nhưng mà mấy anh chị tưởng tượng đây là hoa sen nha. Rồi mình bỏ cái lát hoa hồng vô, lá trà xanh vô cho nó tươi mát. Cái món này là mình trang trí làm sao mà mình phải thấy nó thanh tao mới được. Đó. Rồi cũng có sả luôn, có sả thì mình cho sả vô luôn cho đẹp. Góc sau đi. Đó, sả và hút. Rồi xong, vậy là Nhi đã vừa hoàn tất xong 2 ly. Trà thảo mộc và trà ô long xả tắc giúp mình gì? Xua tan nỗi lo corona. Tổng nguyên liệu mà mình dùng cho món trà thảo mộc là 19.000 cả trà rồi luôn. Mà mình làm được 2,5 lít đó, nhớ không? Lúc nãy nhìn làm ra 2,5 lít, mà mình lấy 1 ly là 250 là 1.900. Trên 1 ly là tính tiền nước. Còn bây giờ ly là 1.500. Ly nè, ly muỗng ống hút, túi mang về luôn mới là 1.500 nha. Thực ra nó rẻ hơn, nó tầm khoảng 1.100, 1.200, nhưng mình tính tròn luôn 1.500. Là như vậy là 2.000 đi bên kia 2.000 với 1.400 là 3.400. Bao gồm ly muỗng ống hút mang về 3.400 nha mấy anh chị nha. Rồi còn món xả tắc đi. Nhi sẽ báo giá luôn món xả tắc cho mình. Xả tắc là 3.300. Bên này mắc hơn xíu. Bên này tính là 3.400 đó, trừ khi mình trang trí thêm đồ, nhiều khi mình mua hoa đồ nó mắc tiền thì mình tính mình 4k. Còn bên này là 3.300. Nói chung 2 ly này giá vốn cũng ngang nhau đó. Đó, vậy là chúng ta đã học xong món trà thảo mộc và trà ô long xả tắc. Để giúp cho uống vào giúp cho mình tăng sức đề kháng, cho phổi của mình khỏe hơn, để mình có thể xua tan đi nỗi lo của mùa corona. Rồi, vậy là Nhi đã hướng dẫn xong. Chúc mấy anh chị mình thực hiện thành công. Hẹn gặp lại trong các video tiếp theo nha. Rồi, chào tạm biệt.